Xin chào các bạn. Xin chào các bạn. Hôm nay trước hết là mình xin cảm ơn các bạn thời gian vừa qua đã ủng hộ cái kênh YouTube của mình. Đó là kênh Chơi Giữa Vô Thường. Thì cái kênh này của tụi mình đã ra được 3 tháng rồi. Rất nhiều bạn đã đăng ký kênh ủng hộ cho tụi mình. Đó là cái điều mà mình rất là vui. Và mình cũng rất là thích những cái công việc này, thích chia sẻ với các bạn về cái đời sống hàng ngày của tụi mình, về những cái gì xung quanh mình. Nhưng hôm nay á, thì mình báo cho các bạn biết là sắp tới đây có thể tụi mình sẽ bị gián đoạn một thời gian, bởi vì tụi mình đã có một cái kế hoạch đi xa khoảng 2 tháng. Cho nên tụi mình sợ không tiếp tục mỗi ngày như bây giờ được, có thể là gián đoạn trong một thời gian. Đúng rồi các bạn, là tụi mình đã có một cái kế hoạch là sẽ lái xe một vòng quanh Bắc Mỹ, có nghĩa là vòng quanh nước Canada và nước Mỹ. Đây là một cái ước mơ của tụi mình từ rất lâu rồi, từ có thể nói là 5-7 năm trước, mà cứ lần nữa mãi là vì công việc, vì đủ thứ thì chưa bao giờ mình làm được hết á. Và cho đến bây giờ thì thời điểm này là cái thời gian tốt nhất để có thể thực hiện cái ước mơ đó. Lý do là cũng vì Covid mà cái công việc của mình nó cũng bị chậm trễ, thì mình có được thì giờ nhiều hơn. Lý do thứ hai là vừa qua cũng vì Covid thì lại bị hạn chế đi lại, không có thể đi được đâu. Nhưng mà cho đến hôm nay thì do cái tình hình, cái đường cong của Bắc Mỹ đã bắt đầu giảm xuống, và biên giới Mỹ và Canada sẽ mở cửa trong không bao lâu nữa, thì đó là cái cơ hội tốt nhất để tụi mình thực hiện cái ước mơ đó, là lái xe vòng quanh Bắc Mỹ. Và cũng không thể là chần chừ lâu hơn nữa, tại vì cái này cũng đòi hỏi sức khỏe, và tuổi như tụi mình thì không bao lâu nữa. Tuổi cao, nói chung là tuổi cao sức yếu. Thì không bao lâu nữa là tụi mình cũng không thể thực hiện được cái ước mơ đó nữa. Cho nên đây là cái cơ hội có thể nói là cuối cùng để có thể làm được cái chuyện đó. Thật ra thì tụi mình cũng thường đi, thỉnh thoảng cũng đi, nhưng mà không có một cái chuyến mà dài như vậy. Thì lần này là cũng là để thứ nhất là để thử cái sức mình, thứ hai là cũng muốn làm cái ước mơ đó nó thành hiện thực, với là cái kế hoạch của mình á, thì đi thì đơn giản thôi. Tụi mình đi tới đâu á, thì cắm trại tới đó. Tụi mình mang theo lều trại và một số đồ dùng cần thiết, hoặc là những cái nơi mà không có book được campsite á, thì mình sẽ ở motel. Đó, thì ngay bên đường thôi, cái đó cũng dễ mà cũng chi phí nó cũng thấp. Và ăn uống thì là tụi mình sẽ tự túc rất là đơn giản. Tụi mình cũng thường bới theo, ăn những cái thức ăn đơn giản. Thì tụi mình hy vọng là tụi mình sẽ đi với một cái chi phí là thấp nhất mà vẫn hiệu quả. Đúng rồi, đang muốn thử nghiệm là làm sao để đi chơi đường dài, đi được nhiều nơi mà với cái chi phí thấp nhất. Cái mục tiêu của chuyến đi này là đi đến đâu và làm gì. Thì cái điều đầu tiên hết là tụi mình sẽ kết hợp cái chuyến đi vòng quanh Bắc Mỹ này để đi thăm bạn. Đi thăm bạn đó là cái điều quan trọng nhất của tụi mình. Thì dự tính là sẽ đi thăm tất cả các bạn nào mà có thể bỏ thì giờ ra cho tụi mình. Cũng có thể là đi thăm những người bạn cũ đã rất lâu tụi mình không có điều kiện để gặp. Cũng có thể thăm những người bạn mà mình vẫn thường hay gặp, mình vẫn muốn thăm lại. Và đồng thời cũng có thể thăm những người bạn mà tụi mình chưa bao giờ được gặp hết ở ngoài. Tức là
chỉ biết nhau thôi mà chưa bao giờ gặp, thì lần này tụi mình cũng rất muốn thăm những người bạn đó, nếu mà họ có thể bỏ thì giờ cho tụi mình. Và cũng muốn đến những nơi mà mình chưa đến. Mình thật ra cái Bắc Mỹ này nó rộng lắm, mình thì không thể đi hết được. Có rất nhiều chỗ mà tụi mình chưa hề đặt chân đến. Thì nhân cái chuyến đi này cũng mơ ước được đặt chân tới cho biết. Cho nên là cái chuyến đi này thì dự tính là những cái điểm mà điểm nhấn của nước Mỹ, chẳng hạn như là New York City, hay là tượng nữ thần tự do, hay là Washington DC, hay những cái di tích lịch sử ở thủ đô nước Mỹ, hay là thành phố lớn như là San Francisco hay là Los Angeles, thì tụi mình sẽ không ghé lại lâu ở đó, mà chủ yếu là sẽ đi ghé nhiều trên những cái vùng thôn quê, đường làng, hoặc là những cái công viên quốc gia hay là công viên tiểu bang, thì sẽ ghé nhiều ở những cái điểm thiên nhiên đó. Mà cái bang mà mình rất là muốn đến đó là cái bang Texas đấy. Texas Chưa bao giờ đến. là cái nơi mà tụi mình chưa bao giờ đặt chân đến, mà nơi đó lại có rất là nhiều người bạn. Nghe nói Rất là thành phố Houston, Dallas rồi gì đó, nhưng mà mình chưa hề hình dung ra được. Thì đó cũng chưa là hề hình dung sẽ là được một cái điểm chính cái mà xứ sở cao bồi đó nó như thế nào. Wow. đó. Thì cái hành trình của tụi mình là sẽ như vậy, và cái thời gian thực hiện sẽ là khoảng 2 tháng cho một cái chuyến đi vòng quanh nước Mỹ như vậy. Thì mình xin chia sẻ với các bạn cái chi tiết kế hoạch chuyến đi dự tính của tụi mình. Kế hoạch ban đầu của tụi mình là lái xe đi một vòng quanh Bắc Mỹ theo hình chữ nhật như thế này. Trong đó chặng đầu tiên sẽ là khởi hành từ Toronto đi về hướng đông, chạy zigzag qua về biên giới Mỹ-Canada để thăm được những điểm quan trọng của cả hai bên, như là Devil's Tower, Mount Rushmore ở South Dakota, hay là Yellowstone National Park ở Wyoming. Sau đó đi xuống phía nam dọc bờ Tây nước Mỹ đến San Diego, California, sẽ bắt đầu đi tiếp về hướng đông qua các tiểu bang Arizona, New Mexico, Texas, Louisiana, rồi đến tận Key West, Florida. Chặng thứ ba là lái xe ngược lên phía bắc để trở về Toronto. Tuy nhiên, với tình hình mới do những hạn chế khó khăn giữa biên giới Mỹ-Canada, thì chặng đầu tiên sẽ không chạy zigzag qua biên giới hai nước nữa, mà sẽ là hoàn toàn đi trên đất Canada qua cho đến Vancouver. Chặng đường này dự kiến sẽ làm trong 12 ngày. Trong chặng đầu tiên này, tụi mình dự tính sẽ ghé Sleeping Giant Provincial Park để chinh phục đường mòn cao nhất tỉnh Ontario là Top of the Giant Trail. Sau đó dừng nghỉ ở Winnipeg, Manitoba và Regina ở Saskatchewan trước khi đến Calgary thuộc tỉnh Alberta để làm một vòng thăm các thắng cảnh nổi tiếng ở đây trong 4 ngày trước khi đi tiếp chặng đường cuối đến Vancouver. Cũng vì chặng đầu tiên không đi qua đất Mỹ, cho nên những chặng kế tiếp trên đất Mỹ cũng sẽ được thay đổi để có thể ghé thăm được những tiểu bang phía Bắc nước Mỹ như là Idaho, Wyoming, South Dakota, v.v. Từ Vancouver vượt qua biên giới BC và Washington đến Seattle. Từ đây mình sẽ đi tiếp hướng Nam, thăm các National Park nổi tiếng dọc bờ Tây như là Yosemite, Sequoia, cho đến San Diego, Nam California. Từ San Diego sẽ thăm một vài công viên quốc gia như là Joshua Tree ở California, bắn lên Las Vegas, Nevada, rồi sang thăm Grand Canyon ở Arizona và có thể thăm tiếp một vài công viên quốc gia ở Utah. Chặng đường này dự kiến 24 ngày vì có quá nhiều điểm dừng. Sau đó lại quay trở lại Seattle vào ngày 19 tháng 8 để chuẩn bị cho chuyến đi kế tiếp khởi hành từ Seattle ngày 25 tháng 8 theo đường chéo nước Mỹ, tức là đi từ Tây Bắc Mỹ đi chéo xuống vùng Đông Nam nước Mỹ
và sẽ đi cho đến điểm tận cùng phía nam nước Mỹ là Key West vào ngày 12 tháng 9. Chuyến đi này sẽ kéo dài trong 17 ngày và sẽ thăm 3 công viên quốc gia nổi tiếng của vùng Rocky Mountain ở giữa nước Mỹ là Yellowstone, Grand Teton và Rocky Mountain National Park. Từ Key West, đi ngược lên phía Bắc, ghé Georgia, South Carolina, rồi đến Washington DC, Philadelphia, New Jersey và sau cùng là chặng trở về Toronto vào khoảng 20 tháng 9, tức là sau hành trình 68 ngày và vượt qua khoảng 32.677 km đường bộ. Quyết định thực hiện chuyến đi trong thời điểm này dĩ nhiên là phải chấp nhận những khó khăn nhiều hơn thời bình thường. Khó khăn thứ nhất là cho đến ngày hôm nay, biên giới Canada-Mỹ vẫn chưa mở cửa. Mình hy vọng là 21 tháng 7 sẽ mở cửa, nhưng cho đến hôm nay thì đã có những dấu hiệu cho thấy Canada vẫn chưa muốn mở cửa biên giới với Mỹ sau 21 tháng 7 này. Và nếu điều này là sự thật thì mình sẽ gặp Big Trouble khi đến Vancouver vào cuối tháng 7 này. Khó khăn thứ hai là vấn đề kỳ thị và tấn công người châu Á ở Mỹ vẫn còn là vấn đề nhức nhối và tạo nên nhiều rủi ro trong chuyến đi hơn 25.000 km ở trong nước Mỹ. Khó khăn thứ ba, không riêng gì thời gian này mà vào mọi thời, nghe nói người Canada lái xe bên Mỹ đôi khi vẫn còn gặp rắc rối đối với cảnh sát Mỹ, mặc dù theo luật thì người Canada vẫn được quyền sử dụng bằng lái của mình để lái xe trên đất Mỹ và ngược lại. Tuy nhiên, ở một số vùng, trong một số trường hợp thì vấn đề rắc rối này vẫn đã xảy ra và đã được nhiều blogger Canada đưa lên mạng xã hội than phiền. Và chắc chắn một điều là khi mà mình đi như vậy, sở dĩ mình nói là mình không có thể liên tục mà làm những cái video mỗi ngày, bởi vì là tụi mình đi như vậy thì nó rất là khó khăn, thời gian thì eo hẹp, mà những cái chỗ như cắm trại như ở trong núi trong ấy thì không có internet, và ngay cả ở motel thì cũng rất là giới hạn. Cho nên là kể cả ở motel thường là internet nó rất là kém, cũng không thể làm gì hết. Cho nên là tụi mình với lại là cả ngày mệt rồi, chắc tối về cũng không còn đủ sức để mà làm gì. Cho nên là, nhưng mà tụi mình cũng rất là muốn cập nhật cái thông tin mỗi ngày để cho các bạn biết là tụi mình đã đi như thế nào, đi được tới đâu. Nhưng mà tụi mình sẽ cố gắng hết sức, làm tất cả gì có thể làm được thôi. Sẽ cố gắng. Nhân tiện cũng qua cái video này, tụi mình cũng xin ngỏ lời mời đến với tất cả các bạn mà yêu thích cái rong ruổi trên đường giống như tụi mình, thì xin mời tất cả các bạn nào mà muốn thích và tham gia cùng với tụi mình thì xin hoan nghênh tất cả các bạn. Và có thể là các bạn sẽ nghĩ là trong 2 tháng các bạn không thể theo cùng với tụi mình trên khắp những cái nẻo đường đó. Tuy nhiên là các bạn có thể tham gia một phần thôi cũng được, không quan trọng là phải suốt 2 tháng. Bằng cách là cái hành trình mình trước khi đi thì mình đã vạch ra rất là chi tiết, kế hoạch rất là chi tiết, thì mình sẽ cung cấp cho các bạn biết, và các bạn có thể chọn một phần trong cái hành trình đó. Chẳng hạn như là chặng đường từ Grand Canyon mà đi lên đến những cái park ở Utah, hay là chặng đường từ Calgary đi một vòng các cái National Park ở Alberta. Thì những cái đó nếu mà các bạn mà cảm thấy thích thú thì có thể là liên lạc với tụi mình để tham gia một cái chặng đó thôi. Thì các bạn đã biết cái ngày giờ chính xác của tụi mình, cái đường đi rồi, thì các bạn sẽ chọn cái chuyến bay đi tới sân bay gần nhất ở đó, và tụi mình sẽ pick up và sẽ đi cùng với nhau trong cái chặng, trong cái thời gian đó thôi. Và nếu là các bạn là 2 người hoặc ít hơn thì có thể là đi cùng xe với tụi mình được. Còn nếu mà nhiều hơn thì có thể là đến sân bay thì các bạn sẽ mướn xe và mình hợp đoàn lại với nhau để mình cùng đi với nhau. Xin một lần nữa xin mời tất cả các bạn cùng tham gia, và rất là vui khi được các bạn cùng tham gia với tụi mình trong chuyến đi này.
Nếu bạn nào có ý định tham gia thì inbox riêng cho tụi mình. Rồi, liên lạc inbox với tụi mình sẽ cập nhật thông tin nó sát sao để hơn. mình bàn chi tiết hơn. Dạ. Cái video này đến đây là kết thúc. Hy vọng là trên đường đi tới những cái nơi mà có cái điều kiện thì tụi mình sẽ cập nhật thông tin gửi đến các bạn, vì tụi mình cũng nhớ các bạn lắm. Xin chào tạm biệt ở đây nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại. Bye bye. Bye bye.